mất một mối tình, chỉ lặng nhìn không nói năng. Để mua trái tim, để mua trái tim, chung trái tim của chim đâu nằm yên, ngủ dài lâu mang theo vết thương sâu. Một sớm mai chim bay đi trên miên, và tiếng hót vang trong trời gió lên. Hãy yêu ngày tới dù quá mềm kín người, còn cuộc đời ta chị Mai này, mà tất cả toàn bộ trong thôn nó là như thế. Nhưng mà đây là lần đầu tiên tôi gửi lời chúc lãnh đạo của các quý vị của mình, câu lạc bộ Đại Dương Xanh và tất cả các đồng chí có mặt ở đây, và xin có một lời chúc thay mặt nhân dân phố, có một lời chúc tới quý công ty và tất cả ở đây là mạnh khỏe, an khang thịnh vượng. Xin cảm ơn. Thế thì bây giờ là cháu mà phải còn đi rất nhiều câu